một sự kết hợp hoàn hảo giữa du lịch và khám phá những điều kỳ thú. Hai bên sẽ thanh là những thần thám hết sức là tinh vi. Thần cái từ này là bắt đầu lên hả? Ngày mình lên hả? Thần thám Thiên Vương, thần thám Miko Lan Trinh, thần thám Mây và thần thám Bajo và bông hậu Sĩ Thanh. Quay lại cái thử thách tuần trước thì Miko Lan Trinh đã nhận nhiệm vụ hết sức là đặc biệt. Thân gửi chương trình du lịch kỳ thú, em là sinh viên đang muốn tìm hiểu một công việc làm thêm. Em nghe bạn bè nói khuôn mặt em khá là xinh xắn, lại có thân hình rất hấp dẫn, nên em muốn làm nhân tượng. Nhưng em không biết công việc này phải đòi hỏi những gì và thực hiện như thế nào. Xin chương trình tìm hiểu giúp em. Và Miko Lan Trinh đã có những cái trải nghiệm về nghề nhân tượng. Xin mời Miko. Kính thưa quý vị và các bạn, nghề nhân tượng là một nghề rất mới mẻ, đang khá là gây sốt trong giới trẻ thì sẽ chọn nghề nhân tượng. Nhưng đối với chúng ta, giống như những người mà chưa biết nghề nhân tượng như thế nào, thì xin mời các bạn xem clip để tìm hiểu. Thì cô biết nhân tượng là nghề gì không? Miko chưa bao giờ hình dung ra. Tượng là voi. Người voi. Này khó à. Miko không biết nhân tượng là cái gì, làm sao mà có bạn làm nghề này được. Mà thôi kệ, mình cứ hỏi xung quanh được rồi. Alo. Biết không hả? Ê, alo. Ồ, có quen ai? Ai? Wow, có người rồi. Em biết nghề nhân tượng là cái gì? Dạ thưa chị, là mình sẽ đứng ở một cái chỗ nào đó và mình làm mình đứng yên một chỗ, body phải đẹp như là một diễn viên múa là phải dẻo dai. Ba em thử chỉ chị đi. Rồi, thử cho chị ba cái thế đi. 1, 2, 3. Cái thế này của Thanh nè. Alo. Anh tới rồi hả? Anh đứng đâu? Chào anh ạ. Chào Lan Trinh. Hai anh ơi là Minh. Mình là Minh. Face art. 10 năm kinh nghiệm trong nghề rồi. Nói về cái nghề nhân tượng này á, thì lúc đó là bạn biết từ đâu? Đầu tiên á, là mình chỉ về là face painting hoặc là body painting thôi. Tình cờ cái phần nhân tượng này là một cái khách ở bên quận 2 đó. Khách đó là người tiếng Anh. Đó mới nhờ mình làm khai trương của công ty ông á. Thì ông mới nói là ông có một loại hình nghệ thuật ở bên đất nước ông á. Tuyệt vời lắm. Thực sự là lúc đó mình cũng không biết là cái phần nhân tượng này. Nhưng lúc đó nếu mà mình rất là rối. Và thứ hai, cái phần lo nữa là phần màu. Ông nói là đứng rất là tự nhiên và tường là đứng Nguyên vàng cái đẹp. Ô, nguyên vàng người đẹp. Mình không đáp ứng được vấn đề đó không? Phải ông đó mới lấy từ bên Anh về luôn. Rồi nhiều mình hóa trang rồi là cũng như là phần màu thì mình tìm nhờ anh em chứ. Và cuối cùng là cái show đầu tiên đó mà cũng đã thành công đúng không? Phúc ơi, là bạn làm người mẫu cho nghề nhân tượng này được bao nhiêu lâu rồi? Mình theo mình được 3 năm. Vậy thì mới đầu làm mà bị mỏi á thì bí quyết của Phúc là gì? Thường lúc mỏi thì mình đổi qua tư thế khác. Đứng mỏi quá thì mình có thể ngồi. Nhưng mà mỏi hoài à. Rồi cái tự nhiên lúc mà nhiều người nhìn nhiều khi còn ngứa ngáy nữa. Cũng luyện tập nhiều á, ở nhà ngồi thiền. Phải ngồi thiền. Rồi còn Minh thì khi mà Minh tìm một người mẫu á, thì yếu tố nào mới là phù hợp? 3 yếu tố. Thứ nhất đó là body phải chuẩn. Thứ hai là được rồi. trách nhiệm. Tức là bạn phải có ít nhất là phải có kinh nghiệm về mẫu rồi. Và thứ ba nữa là mình đứng yên. Cái phần đó là mình rất là quan trọng. Lan Trinh từ đứng xem thử 10 phút thôi, đứng yên thôi là Lan Trinh là thế là tay chân rối về rồi. Bây giờ Minh thấy cái body này có làm nhân tượng được không Minh? Hút hồn, thiếu nữ đẹp mà dáng chuẩn. Ai mà bằng Miko Lan Trinh nữa. Tất nhiên là Không lẽ anh ta nói không? Bây giờ có Minh với lại có Phúc ở đây thì có thể hướng dẫn cho Trinh vài cái cơ bản đầu tiên. Trinh phải làm những gì để Trinh thực hiện nhân tượng không? Trước tiên mà khi mà bắt đầu cái phần nhân tượng của mình á là bạn là Phương Trinh phải thả lỏng hết ạ. Hít thở thật sâu, tại vì điều đó rất là quan trọng cho Lan Trinh khi mà đứng. Tượng á là khởi động nó phải điềm tĩnh và mang cái sự điềm tĩnh cho cơ thể. Cái hồi nãy là nó động quá, bây giờ nó phải tỉnh đúng không? Hít thở thật sâu như ngồi thiền vậy đó. Các bạn hãy chờ đợi sự thay đổi của Miko Lan Trinh.
tiếng trôi qua, 2 tiếng đồng hồ. Trinh luôn di động tất cả đều chậm rãi thôi, từ từ thôi. Tức là nó đều là trục xoay vậy đó. Có như bên Phúc này. Đó, khuôn mặt á. Trinh để ý khuôn mặt. Khuôn mặt là yếu tố quan trọng nhất. Rồi di chuyển sang tương khác. Đó là trong vòng nửa tiếng đồng hồ, hai người sẽ là những nhân tượng và ai thu hút được nhiều các bạn trẻ ở đây cũng như du khách ở đây mà tới chụp hình với mình nhất thì người đó sẽ là giành chiến thắng. Ôi, mấy anh trai thì chắc chắn nhào vô Lan Trinh rồi. Ôi có mấy cô bé sợ lắm luôn á. Yeah, yeah. Nhưng mà Lan Trinh không đạt yêu cầu. Nếu bất động mà sao em động quá vậy? Mà em phải động em mới dụ mọi người được. Thôi nhưng mà cũng công nhận là cũng với ống. Anh thấy mọi người vẫn tới chụp hình với em nhiều, em thỏa mãn yêu cầu hết chứ. Nhưng mà động nhiều quá rớt hết sơ của người ta. Đặc sầu quá. Tư thế đó hấp dẫn quá. Có người lại rồi, có người mê 6 múi lại rồi. Em đầu tiên em thấy hơi sợ nhưng mà sau nhìn cũng đẹp vậy ạ. Sao mà bạn sợ? Nhìn nó ngầu quá à. Không, có thể tạo dáng nhân tượng dễ thương chút xíu thì cái này có thể. Theo em thấy thì anh Nam đúng hơn đấy. Tại sao? Nhìn anh ấy lạnh lùng quá. Thấy cũng rất đẹp. Mà anh Nam có vẻ là diễn hơi sâu. Dễ thương, lạ hơi lạ. Giờ nhân tượng nào đẹp hơn? Hay là đúng tượng? Hai người luôn. Theo anh thì bạn Lan Trinh, Miko Lan Trinh có khả năng trở thành người mẫu nhân tượng được không? Lan Trinh có thế mình riêng của Lan Trinh nên chắc là nếu mà thích cần nhân tượng mà nhân tượng giao tiếp thì mình sẽ chọn Lan Trinh. Nhưng nếu mà thích chọn thần thái của nhân tượng thì chắc là Lan Trinh cần phải tập thêm một vài khóa nữa thì mới hoàn thiện được. Nếu em làm lâu dài chắc em sẽ đi tập body cho nó đẹp hơn. Bây giờ đi tắm mới cực nè. Nè, khoan. Kính thưa quý vị, tôi biết là tất cả mọi người đều có rất nhiều câu hỏi nên từ từ xếp hàng từ từ Tôi giơ hỏi. tay. Thật sự là theo nhận xét của tôi là bạn có khả năng làm nhân tượng rất là cũng là giỏi. Ồ, cảm ơn. Và tôi thấy cái thần thái của bạn về cái nghề đó cũng ổn đó. Nhưng có một câu hỏi thắc mắc là lúc mà bạn ngứa bạn giải quyết sao? Miko xin kể qua các công đoạn là đầu tiên là mình gắn một cái lớp nền, có nghĩa là cũng cái lớp màu đó thôi nhưng mà bôi một cái lớp mỏng lên người. Và sau đó mới bắt đầu bôi cái lớp màu chính thức lên người là cái lớp màu rất dày. Nó bóng lên giống như là phủ nhựa vậy. Ban đầu Lan Trinh cũng thắc mắc giống bao giờ là mình sẽ ngứa ngáy, mình sẽ động đậy. Nhưng mà khi mà các bạn tưởng tượng là một cái lớp nó phủ lên người như vậy, tự nhiên tất cả các cơ của mình đều cứng lại hết. Thậm chí khi mà mình cử động các cơ mà nó một biên độ lớn quá, nó sẽ đau. Bởi vì nó níu tay, níu chân mình Thấy lại. Lan Trinh nói chuyện cũng khó khăn, cái khẩu hình miệng rất là gò bó. Không thể cười được. Khi mà trét một cái những cái mảng màu mà lớn như vậy, toàn cơ thể biểu diễn lâu như vậy thì mấy anh có bị ảnh hưởng gì về da không? Anh Minh nhóm Face Art nói thì cái màu này hoàn toàn là không hại cho da. Và để mà quết lên hết người mà đảm bảo được thời gian lâu như vậy thì cái chi phí cho màu cũng khá cao. Em nhớ không lầm là 1 triệu cho một màu thôi. Một lần 1 triệu cho tiền màu. 1 triệu tiền màu. Một nhân tượng đứng bất động khoảng thời gian bao lâu? Các bạn biểu diễn một show thì thường là 3 đến 5 tiếng đồng hồ. 3 đến 5 tiếng. Các bạn này nếu mỏi thì hoàn toàn cũng có thể thay đổi tư thế khác. Bây giờ là Miko chốt lại để làm được cái nghề nhân tượng thì những yêu cầu cơ bản đòi hỏi là gì? Dạ, Miko ban đầu cũng rất là tự tin mình có thể làm được. Nhưng mà lúc sau á, khi mà nhìn thấy là đây nó thiên về hình thể rất nhiều. Nên thực sự là một người có hình thể đẹp chuẩn. Bình thường quần áo mình còn ăn da, mình còn che khuyết điểm được. Khi phết lên tượng thì nó sẽ không có cái gì che chắn mình lại hết. Thứ hai là thần thái.
Và em nghĩ là hai yếu tố này là yếu tố quan trọng nhất. Cái công đoạn chuẩn bị cũng khá là phức tạp. Sao anh thấy là 2 tiếng Miko Lan Trinh mới có thể sơn phớt từ đầu đến Kinh khủng. Phải một sức chịu đựng rất là bền bỉ để có thể đứng khoảng từ 3 đến 5 tiếng trong một show. Thì Sao anh nghĩ là bạn khán giả có thể cân nhắc là mình có nên chọn cái nghề nhân tượng làm cái nghề làm theo của mình hay không? Cảm ơn Lan Trinh rất nhiều. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ đến với nhiệm vụ thứ hai. Cái người các cô chú thám tử chương trình Cháu là Hạnh Nguyên. Cháu nghe anh cháu kể rằng nếu có nhiều quả trứng xếp lại với nhau sẽ có thể chịu đựng sức nặng rất lớn của một người, thậm chí một chiếc xe đứng trên đó. Ngoài ra nếu dùng lòng bàn tay để bóp thì không thể nào bóp được quả trứng sống. Nhưng cháu thấy bình thường quả trứng đó có vỏ rất là mỏng manh dễ vỡ, nên cháu có thể đã nhớ sai. Mong các cô chú thám tử giúp cháu điều tra xem độ cứng và độ bền của quả trứng có giống như anh cháu nói không. Cảm ơn các cô chú. Tuần trước vòng quay may mắn do chính bàn tay xinh đẹp của Sĩ Thanh quay rơi vào tay của May. Xin May hãy bước lên bục. Cam kết một điều, kiểu gì bạn ấy cũng sẽ rủ người bạn thân thương của mình Ali làm. Ủa sao biết hay vậy? Vâng, thưa quý vị khán giả, sau khi nhận được nhiệm vụ của bé Thỏ, May đã lên đường cùng với anh bạn thân Adi. Và đây là một nhiệm vụ khá là khó khăn. Xin mời mọi người xem clip ạ. Thư dài như thế nữa. Nếu có nhiều quả trứng xếp cạnh nhau thì người dẫm lên cũng không vỡ được. Nếu mình bóp quả trứng bằng lòng bàn tay thì trứng cũng không vỡ. Vâng, đã Thử đi. Adi tưởng tượng ấy, mình đứng lên nó thì nó sẽ mày một quả ấy là như thế này này. Nhiều quả thì nó sẽ 30 cạnh quả là sẽ tốn hết 30 quả trứng. vấn đề quan trọng nhất lấy trứng ở đâu? Chợ có đầy. Sau đó kiểm tra ở đâu? Trong nhà tắm. Nhà tắm. Đỡ không bao giờ. Thông minh. Tôi cô ơi, dạ cho con hỏi có trứng nào bóp hỏng bể không? Trứng nhựa. Nhưng mà chỉ trừ ra là con bóp ngang vậy nè là nó không có bể thôi. Dạ. Bóp vậy là không bể. Không bể, ngang vậy là bể. Trứng nào cứng nhất? Trứng vịt, trứng gà hay trứng gà ta hay trứng cút? Trứng vịt cứng nhất. Trứng vịt cứng nhất. Cái cô trứng vịt là cô cứng nhất. khách hàng ở kế bên mặt tưởng không gà với trứng vịt nó bể ra thì cái nào nó đỡ hôi hơn? Trứng vịt. Phải kiểm tra cái chỗ sức Thì chỗ ấy thì mình nên thử trứng vịt. Nhưng mà nếu rủ nó bể thì nó sẽ hôi hơn nhiều lắm. Mày bảo hộ. Hai bảo hộ. Nữa hả? Mua bộ đồ được tận dụng nhiều quá ha. Mày đứng lên quả trứng đó, nó bể, rồi mày lấy quả trứng đó, đã bể đó chiên cho Adi ăn. Adi ăn không? Trước hết thì thử cái trứng cút đi. Trứng cút thì chắc chắn bể. Nếu mà hai bạn tin rằng nó bể thì có dám cá được không? Nếu mà hai bạn bóp không bể được thì sao? 90% là nó sẽ bể, nhưng mà dĩ nhiên là sẽ có 10% là nó sẽ không bể. Nếu mà không bể thì trưa nay ăn trưa. Không chỉ trưa nay đâu mà cả chiều cả tối, sáng mai. Mấy bạn ơi, cho mình hỏi chút xíu. Mấy bạn nghĩ là quả trứng này bóp có bể không? Bóp theo đúng cách vậy nè. Không. Chắc chắn không bể luôn. Thiệt không bể không? Vậy bạn dám bóp không? Trời ơi, bán cái kìa. Đúng cánh nha. Xa. Ừ, đúng rồi, để xa nha. Rồi. Mạnh nữa. Cố sức chưa? Đây. Không bể hả? Cố sức không? Cố gắng sức không? Nhiều khi cái lực Không bể được. Bạn này hơi gầy. Bóp. Thấy chưa? Không bể được hả ta? Bóp cong Nhưng mà ngón cô bé tay. nó bảo là bỏ vào lòng bàn tay kìa. Rất là bể luôn. Em bóp được. Khô quá. Đặc vụ của người ta. Hay. Thử đi. 1, 2, 3. Không có. Anh thì cố gắng lên. Nhìn mặt Adi kìa, nhìn mặt Adi Bóp kìa. ngang là chắc chắn bể đúng không? Cong ngón tay của mình luôn. Không thể nào là đây cái ngón tay của mày nó cứ xoay về phía này thôi. Hai ông này yếu quá. Nhưng mà bây giờ Về chỉ bóp có thử cái đi. này nè. Bóp như vậy sẽ không bể, còn bóp mà để gỉ cái móng tay mà quẹo xuống như thế này sẽ bể. Bóp bằng lòng bàn tay thôi đúng không? Ừ. Đấy là một tay bóp không bể. Bóp như lòng bàn tay không bể. Không bể. Không bể được. Cái này không bể được. Không bể được. Nó đâu có đủ lực đâu. Ông May lúc này là còn yếu lắm, không có tập tạ gì hết. Nếu mà mình lấy cái quả trứng gà ấy ép như thế này thì có lẽ nó Em nói không bể với điều kiện là bóp như thế này. Còn nếu mà cái bàn tay của em, cái ngón em nó ngắn, em bóp vậy thì sẽ dùng lực bằng các ngón tay, nó sẽ bị bể. Anh mà bóp vậy bể em thua cũng thua đó. Thiệt không? Thiệt.
Đó đây. À. Hồi nãy bóp quả trứng cút mà không để. Mày. Em tên gì? Dạ anh tên Tố Anh. Em học trường gì? Trung học thủy sản. Khoa gì? Nuôi trồng. Khoa nuôi trồng thủy sản. Ủa thủy sản chứ đâu phải là gia cầm đâu, biết trứng rõ vậy. Dạ con vịt. Gặp nuôi vịt chuyên nghiệp. Hợp lý. Không à? Không hả? Trời ơi. Ê mua mấy quả trứng về tập tay được á. Không bể thật đó hả? Bóp hết lực chưa vậy? Mặt đỏ lên rồi kìa. Là bóp thiệt đó hả? Ừ. Tay đỏ luôn kìa. Vằn vện, đỏ tùm lum. Mồ hôi mặt ra tùm lum này. Chứ mình nghĩ sao? Vậy bây giờ nhờ hai bạn lần nữa là chứng kiến tụi mình là làm cái màn cuối cùng. Chuẩn. Ngon rồi. Nó bị sợ quá à. Wow. Sợ tức là sao? Trứng có cái cao cái thấp nó không có đều. À thì Trứng nó đâu có đều đâu. Ừ. Nó trứng nhỏ. nhưng mà có mấy cô gái nhỏ nhỏ đấy này. Bạn ơi, bạn nặng bao nhiêu? 42 kg. Dạ 42. 42. 35 kg hả? À đi, 35 kg. Thì chuẩn. Chuẩn, anh giúp chú thí nghiệm đứng lên mấy quả trứng đó. Không sao, bể không sao. Nhưng mà chú nghĩ là sẽ không bể. Vô giữa hai bàn tay chú á. Đây. Rồi. Rồi. Ok. Từ từ nhá. Rồi. À, làm Thả hết. lỏng Thì ra là bế nãy giờ. Đừng cử động. Đậu bế lên đặt xuống cái rồi mới thả ra. Bỏ thêm. Rồi, đừng cử động nha. Từ từ. Ok. Không bể một quả nào. Mình đã biết cách rồi. Rồi bây giờ, Ví dụ bây giờ anh đi lên đi. Có một người nặng cỡ 40 kg lên thì nặng bao nhiêu? Dạ 44 kg. Hả? Ở đây bán đứng ở một chỗ thôi. Bạn có thể cởi luôn cả mũ ra được không? Nhẹ được cái nào hay đó. Thả lỏng toàn thân để cho anh ở phía sau lo. Rồi, đây. Rồi. Ok chưa? Ok, từ từ rồi. Khỏe ha, hai tay nặng 45 kg rồi. lên. Đứng thẳng nhá. Rồi. Đừng tự nhiên nhá. Mày hơn bạn kia 9 cân. Hơn 9 kg. Ok chưa? Không có dấu hiệu bể. 1, 2, rồi. Ok. Cảm ơn bạn rất nhiều nha. Rồi kiểm tra lại xem. Thử xem bạn còn đủ nặng. 1, 2, 3. Quả. Không bể một quả nào. Nâng ký lên nữa thì sao? Đi nhảy lên luôn. Đang nâng lên từ từ đấy. Đang nâng lên từ từ. Chắc không dạ đi. Anh đi lên luôn hả? Ủa mày không lên hả? Tôi thấy nghi lắm à. Mày trước rồi mới tới anh đi chứ. 85 kg á. Ok. Bể Bước quá. về phía Chắc sau. bể tan nát quá. Bây giờ mày xuống nhưng mà từ từ nha. Từ từ nha. Mày Vậy? mày thẳng lên. Không thẳng được, thẳng là mày sẽ té. Lưng ra. Ok. Đừng như thế này. Rồi đưa cặp đôi này đi. Thì Adi sẽ ngã. Nghe là cái đó nhá. Thế nào cũng phải thẳng. Hoặc là Adi đạp mày lên. Được không? Thật ra 78 kg cũng có khác hơn 50 á. Chưa. À, rồi. Rồi. Té. Từ. Đứng thẳng. Thẳng lên. Ê, sao tôi rung quá vậy? Tôi có cảm giác giống như lắc hồn đó. Ok mày nha. Rồi. Ủa? Một quả nữa. Có một quả nứt hả? Hay vậy. Wow. Bước lên. Rồi. Xuống từ từ nhá. Bể hết rồi. Nghe có một tiếng đổ vỡ nặng của anh đây. 95 kg mà. Này là ăn gian số ký đó không? Hình như chúng tôi đã phát hiện ra và tìm được cái giới hạn của sữa chịu độ bền của quả trứng. Chắc là vậy. Là một Adi. Một mày vẫn chịu nhưng mà một Adi là hết. Có khác biệt khá lớn cân nặng với mày ra đi nhỉ? Nhưng mà này. Ủa sao bên này còn nè? Không đều. Do hồi nãy là mình đứng không có đều, mình đứng ngay đây. Đứng ở phía này hơn. Về cơ bản bóp trứng bằng lòng bàn tay là không thể. Không thể. Chú và chú Adi đã thử qua nghiệm qua và chú Adi đã chứng minh được là
30 quả trứng gà có thể nâng được. Một cậu bé nặng 35 kg, một cô gái Thảo nặng 40 kg, tới lượt chú May nặng 75 kg và giới hạn cuối cùng là chú Adi 85 kg. Khi nãy là nhiều khi là Adi á đặt trọng tâm của mình không đều cho nên nó bị lệch, bị bể. Adi mà đặt đúng trọng tâm nhiều khi có thể là 2 Adi chẳng hạn. Anh để ý một cái tình huống nữa đó là bóp cái quả trứng á, tại sao bóp lên nó lại không bể? Đây. Bây giờ chúng ta quay lại kiến thức hồi cấp 3 ha. Quả trứng phần hai bên nó có hình parabol, tức là phần nửa trên và phần nửa dưới là hai hình parabol. Và các bạn hãy để ý những cây cầu cổ ở châu Âu thường là sẽ có hình vòng cung. Tại sao? Bởi vì cái hình vòng cung thì toàn bộ lực nó sẽ dồn về phía hai chân. Cũng giống như cái quả trứng này, lúc mà mình bóp như thế này, phần lực nó không bị tập trung đây mà phân tán đều ra ở cái vỏ. Nên rốt cuộc lực của mình không đủ để bóp quả trứng này. Để tôi thử. Em thấy anh hơi lệch đó ba. Cổ lên, cổ lên, cổ lên, cổ lên. Khó lắm anh. Nhưng mà thật sự hồi nãy anh bóp có chính xác không vậy? Không chính xác như thế này mà. Đề nghị anh Thiên Dương nên tái hiện lại. Rồi, một quả nữa. Rất tiếc là em ăn gần hết trứng, còn có ít trứng mọi người bóp nhẹ nhẹ nha. Quả này cái đầu nhọn nè, nó sẽ khó bóp bể hơn. Lúc nãy là Thiên Vương cầm cái quả trứng nó tương tự như thế này thì có thể thì có thể nó dễ bể. Nhưng mà một quả trứng như thế này thì sẽ khó hơn. Nó sẽ khó hơn. Khoan, đeo kiến bảo hộ vô đi anh. Em nghĩ là anh nên che tóc lại để có gì trứng không bắn vô tóc. Đó. Nếu mà lần này anh Thiên Vương không làm bể, tức là lần trước An Giang. Rồi thử lại thử xem nha. Rồi chốt với mọi người. Thiên Dương, Thiên Dương, Thiên Dương, Lần này là không bể rồi đó. Tại vì cái trái kia nó tròn hơn. Còn cái nấm là như thế nào? Giờ dùng lực của lòng bàn tay nè. Sao mà bể được? Trời đâu có lực, đâu có miếng lực. Anh Vương vô địch. Thử thách 2, 3. Thua. Tôi biết rồi. Anh Thiên Vương đang đánh lạc hướng mình để làm chi? Để trong lúc mình đang hồi hộp thì anh lấy ngón tay anh bóp cho bể. Thiên Dương là một người rất khỏe thưa các bạn. Anh là thuộc về đông y. Anh tập nội công thâm hậu lắm. Đừng có nói một cái trứng bằng đá chắc anh cũng bóp được. Cái chuyến đi của May thì chúng ta đã giải đáp được thắc mắc của bạn nhỏ là thật sự trứng gà nhìn mong manh dễ vỡ vậy thôi nhưng mà có thể chịu đến sức nặng một người như May. Cảm ơn May rất là nhiều. Bạn xin mời May về chỗ. Đây là một phần rất là quan trọng, là phần bình chọn coi xem chuyến đi của ai là chuyến đi hấp dẫn, sôi động hơn. Chúng ta biểu quyết về chuyến đi của Miko Lan Trinh trước. 1, 2, 3. Trời ơi, đứng 2 tiếng đồng hồ đó. May ủng hộ anh bạn lực sĩ kia. Anh bạn thân hình quá tuyệt vời. May ủng hộ anh bạn này. Tiếp theo là đến phần đánh giá về chuyến đi của bạn May. 1, 2, 3. Lần đầu tiên trong tour du lịch kỳ thú có 5 bạn đỏ dơ lên cùng một lúc cho bạn May. May mộng mơ. Đây sẽ là 2 phong bì của 2 nhiệm vụ bí mật cho tuần kế tiếp. Và chúng ta sẽ nhờ vào vòng xe may mắn để xác định ai sẽ là người nhận được 2 phong bì này. Phong bì đầu tiên, và phong bì tiếp theo, Lan Trinh. Vậy thì tuần tiếp theo chúng ta đã có những thám tử đại tài để đi khám phá những cái nhiệm vụ hết sức là bí ẩn. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi chương trình và nhớ bật TV vào thứ 5 hàng tuần vào lúc 22h40 trên HTV7 đón xem chương trình du lịch kỳ thú nhé. Và các bạn khán giả cũng có thể gửi thư về cho chúng tôi để ra những cái yêu cầu, những khám phá mà muốn cho 4 anh em thám tử của chúng tôi làm thì chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để thực hiện được nhiệm vụ này. Nếu như các bạn không kịp xem chương trình thì có thể theo dõi lại trên kênh YouTube MTV Media và nhớ ấn nút subscribe. Còn bây giờ thì sao? Xin chào và hẹn gặp lại.
Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng công ty MCV hợp tác sản xuất.